Kể chuyện Bác Hồ chia cho những ai yếu mệt. Đầu tháng 8 năm 1945, đã liền mấy hôm Bác mệt nặng, anh em bàn nhau có ít hạt sen từ dưới xuôi mới gửi lên, làm thịt con gà hầm bát cháo bồi dưỡng cho Bác. Lo người không nhận sự ưu đãi đặc biệt này, anh em liền cử nữ đồng chí Châu mang lên mời. May ra nể lời mời thì Bác nhận. Chị Châu bước nhẹ lên lán, nhưng Bác chưa thức giấc. Chị bèn treo cái cà mèn cháo lên vách nứa và ra sân ngồi chờ. Sốt ruột sợ cháo nguội, chị nhặt hòn đá ném cạch vào vách nứa. Bác tỉnh dậy và trông thấy cà mèn đang bốc khói. Bác dậy dựa lưng vào cột, dùng thìa xúc một ít ra bát con ngồi ăn. Chị Châu bước vào chào Bác và cố nài nỉ mời Bác ăn nhanh cho nóng. Bỗng Bác cầm cái cà mèn đưa cho chị và nói: "Bác ăn thế thôi, còn đây cô mang về cho anh em." Chị Châu phân trần: "Thưa bác, chúng cháu rất đông." Bác nói rành rẽ: "Đông thì chỉ chia cho những ai yếu mệt,